Không biết từ bao giờ, cà phê là loại thức uống không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Trung bình mỗi ngày có đến 3,5 tỷ tách cà phê được bán ra. Và hiện nay nó đã được trồng tại hơn 70 quốc gia trên thế giới. Để hiểu hơn về loài cây đặc biệt này, Ngao Du Thế Giới xin gửi đến các bạn video về quá trình trồng, thu hoạch, chế biến và xuất khẩu cà phê tại Việt Nam, một quốc gia hàng đầu về xuất khẩu cà phê trên thế giới. Cà phê là một loại thức uống được ủ từ hạt cà phê rang, lấy từ quả của cây cà phê. Các giống cây cà phê được bắt nguồn từ vùng nhiệt đới châu Phi và các vùng Madagascar trên Ấn Độ Dương. Giống cây này được xuất khẩu từ châu Phi tới các nước trên thế giới và hiện nay đã được trồng tại tổng cộng hơn 70 quốc gia, chủ yếu là các khu vực nằm gần đường xích đạo thuộc châu Mỹ, Đông Nam Á, Ấn Độ và châu Phi. Theo thống kê, Brazil, Việt Nam, Colombia, Indonesia và Ethiopia là những quốc gia xuất khẩu cà phê chiếm tới 75% sản lượng cà phê của thế giới. Trong đó, hai quốc gia dẫn đầu về xuất khẩu cà phê là Brazil và Việt Nam. Trên đây là những thông tin sơ bộ về thị trường cà phê Việt Nam và trên thế giới. Tiếp theo xin mời các bạn cùng theo dõi quy trình trồng, chế biến và xuất khẩu cà phê được diễn ra như thế nào nhé. Để trồng cà phê thì ngoài việc lựa chọn vị trí địa lý thích hợp thì bước đầu tiên quan trọng nhất là khâu chuẩn bị đất. Cây cà phê có thể được trồng trên nhiều loại đất khác nhau, nhưng tốt nhất vẫn là đất ba gian với những đặc tính lý hóa tốt của nó. Trước khi cà phê được trồng thì đất phải được cày bừa thật kỹ, dọn sạch cỏ dại và những tàn dư thực vật khác. Bên cạnh đó, có thể trồng thêm cây họ đậu khoảng 3-4 vụ liên tục để cải tạo đất rồi mới trồng cây cà phê. Sau khi đã cải tạo, dọn dẹp đất xong, tiếp đến là quá trình đào hố và ủ phân. Thiết kế ô trồng cà phê. Thông thường việc đào hố phải hoàn thành trước khi trồng ít nhất là 2 tháng. Để cho cây có chất lượng và năng suất cao thì không thể thiếu khâu chọn loại giống và ươm giống. Các loại hạt giống thường được chọn từ những quả đã chín hoàn toàn từ vườn sản xuất có độ tuổi từ 5 đến 6 năm. Hạt giống đạt yêu cầu sẽ được tuyển chọn và tiến hành ươm giống, ủ hạt giống, đóng bầu và chăm sóc cây con tại vườn ươm. Từ lúc ươm mầm đến lúc cây con xuất vườn khoảng 5 đến 7 tháng. Thời vụ trồng cà phê bắt đầu từ mùa mưa, kết thúc trồng trước khi vào mùa khô khoảng 1 đến 2 tháng. Trồng tốt nhất là từ tháng 6 đến tháng 8 hàng năm. Cây giống sau khi trồng sẽ được thường xuyên chăm sóc bón phân, tưới nước để đảm bảo đủ dinh dưỡng và lượng nước cho cây sinh trưởng tốt. Thông thường ở một số vùng có khí hậu ôn hòa mát mẻ, có mùa khô không kéo dài khắc nghiệt, chỉ cần tưới ít hoặc thậm chí không cần tưới đến vài năm, nhưng ở những vùng phải tưới 3-4 lần trong mùa khô. Cà phê hiện có hai loại chính, đó là Arabica hay gọi là cà phê chè và Robusta hay còn gọi là cà phê vối. Mỗi loại lại có những yêu cầu khác nhau về địa hình và khí hậu để phát triển. Arabica là loại có giá trị kinh tế nhất trong các loại cà phê, được ưa chuộng và chiếm thị trường lớn nhất trên thế giới. Sau một thời gian cây sinh trưởng phát triển thì việc làm cỏ và cắt tỉa cành tạo tán là bước không thể thiếu, vì bộ tán có ảnh hưởng rất lớn đến năng suất và việc chăm sóc, thu hoạch sau này. Thông thường thời gian trồng là 3 năm thì cây bắt đầu cho thu hoạch trái cà phê và mùa thu hái sẽ rơi vào khoảng tháng 9 tháng 10 âm lịch, chia làm nhiều đợt. Bởi lẽ cà phê không chín rộ theo cùng một đợt các bạn. Từng loại cà phê sẽ có thời gian sinh trưởng khác nhau. Cụ thể là cà phê Arabica, thời gian trưởng thành của nó là từ 3 đến 5 năm. Thời gian thu hoạch sau khi trưởng thành bắt đầu từ năm thứ 3
và có thể kéo dài đến suốt đời của cây. Còn loại cà phê Robusta thì thời gian trưởng thành của nó khoảng 2 đến 4 năm và thời gian thu hoạch thì cũng bắt đầu từ năm thứ 2. Có hai phương pháp chế biến chính, đó là chế biến khô và chế biến ướt. Chế biến khô thì người ta đem phơi nguyên cả quả sau khi thu hoạch. Tuy nhiên nhược điểm phương pháp này là quả lâu khô, dễ bị mốc, chất lượng và hương vị cà phê bị giảm. Đối với cà phê chè Robusta, người ta thường hạn chế phương pháp này. Còn chế biến ướt là phương pháp chế biến chính đối với cà phê chè. Phương pháp này tạo ra sản phẩm cà phê có chất lượng cao hơn hẳn so với chế biến khô. Cách chế biến này, đầu tiên những quả chín được thu hái và ngay sau đó nó sẽ được đem đi sát tươi bằng máy thủ công. Sau đó dùng nước đãi hết vỏ quả, gạn hết nước rồi mới đem ủ lên men. Sau khi quá trình lên men đã xong thì cà phê sẽ được vớt ra, rửa sạch và đem phơi. Phơi là một công đoạn có ảnh hưởng rất lớn đến chất lượng của cà phê. Sau thời gian phơi hoặc sấy khô, các hạt cà phê được đựng trong bao tải sạch, thùng gỗ, bồ hoặc trong kho thoáng khí để không bị ẩm. Và tiếp đến là giai đoạn chế biến, xay xát, đóng gói và xuất khẩu ra thị trường. Hiện nay các loại cà phê xuất khẩu của Việt Nam đã xuất khẩu đến hơn 80 quốc gia và vùng lãnh thổ khác nhau, chiếm tới 14,2% thị phần xuất khẩu cà phê trên toàn cầu. Có hai dòng sản phẩm xuất khẩu chính, đó là xuất khẩu cà phê nhân và xuất khẩu cà phê rang xay. Đối với xuất khẩu cà phê nhân, loại cà phê đã được tách vỏ. Thường cà phê sẽ được đóng gói trong một bao bố. Một bao này tương đương với 60 kg, có dán tem và thương hiệu sản phẩm, được đóng gói kỹ càng trước khi xuất khẩu ra thị trường. Đối với dạng cà phê rang xay thì sẽ được đóng gói trong các bao bì với định lượng nhất định. Quy trình đóng gói cà phê cũng được thực hiện một cách chuyên nghiệp hơn. Nó được thực hiện bằng các loại máy đóng gói cà phê tự động, giúp cho việc đóng gói được nhanh, an toàn và vệ sinh thực phẩm hơn. Theo thống kê sơ bộ từ Tổng cục Hải quan Việt Nam, năm 2022 là một năm rất thành công đối với các hoạt động xuất khẩu cà phê tại Việt Nam. Việt Nam đã xuất khẩu được 1,78 triệu tấn với tổng kim ngạch đạt hơn 4,06 tỷ đô la, là mức cao nhất trong một thập kỷ trở lại đây của Việt Nam. Và dự kiến lượng cà phê xuất khẩu của Việt Nam cả năm 2023 dự kiến đạt khoảng 1,72 triệu tấn và thu về hơn 4,2 tỷ đô la. Còn kim ngạch xuất khẩu cà phê của Brazil trong năm 2022 đã xuất khẩu tổng cộng 39,35 triệu bao cà phê loại 60 kg một bao và đã thu về hơn 9,2 tỷ đô la, đứng đầu trên thế giới về xuất khẩu cà phê. Theo báo cáo thường niên cà phê năm 2022-2023 thì Đức là quốc gia dẫn đầu thị trường xuất khẩu của Việt Nam với gần 219.000 tấn. Tiếp theo là Italy, Hoa Kỳ, Nhật Bản, Nga, Tây Ban Nha, Bỉ, Algeria, Mexico và Trung Quốc. Các bạn thân mến, vậy là chúng ta cũng vừa cùng nhau khám phá xong quy trình trồng, thu hoạch, chế biến và xuất khẩu cà phê tại Việt Nam, quốc gia xuất khẩu cà phê số 2 trên thế giới, chỉ sau Brazil. Nếu bạn thấy video này hay, hãy dành cho mình một chút động viên bằng cách like hoặc comment bên dưới nhé. Và đừng quên đăng ký ủng hộ kênh của mình nha. Xin cảm ơn các bạn. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.